Hai chị em xuyên không về cổ đại, trở thành hai đứa trẻ 8-9 tuổi. Thế nhưng sức lực lại trở nên vô cùng lớn, tảng đá nặng cả trăm cân nói nhấc là nhấc. Nhưng đối mặt với thời loạn lạc như bây giờ, mỗi ngày chỉ có chút cháo loãng cầm hơi. Hai người chỉ đành lén lút trốn gia đình ra phố tìm. Thức ăn vừa ra đến phố không lâu, đã bị bọn buôn người để mắt tới, lấy đồ ăn làm mồi nhử lừa hai chị em về nhà. Đến đây, chắc là đói là rồi nhỉ, ăn từ từ thôi nhé, đừng để bị nghẹn. Cháu cảm ơn thím. Nhưng cha mẹ đều dạy chúng cháu phải hiểu lễ nghi. Người lớn chưa động đũa, vẫn con cháu không được ăn trước. Thím cũng bận rộn cả ngày rồi, mời thím ăn trước ạ. Ai chà, đúng là đứa trẻ ngoan hiểu chuyện. Được rồi, thím ăn trước. Hai chị em thấy người đàn bà ăn bánh bao mà không có gì bất thường, lúc này mới yên tâm, cầm lấy bánh mua ăn ngấu nghiến. Ha ha, được đấy. Tìm đâu ra hai đứa này thế, trông trắng trẻo xinh xẻo phết. Chắc chắn là bán được giá hời đây. Do số đỏ thôi, tình cờ gặp trên phố nên dắt về luôn. Đúng rồi, cái cô gái dắt về mấy hôm trước sao rồi? Ôi rồi, mấy ngày không chịu ăn uống nên đã bay màu trong phòng rồi. Đi thôi. Chúng nó ăn xong rồi, mình vào xử lý thôi. Nói xem cái chị đó sao rồi? Cô nương, bà nội, tha mạng. Bà nội ơi, tha mạng cho con. Tiểu Bảo, em sang xem có chuyện gì. Tiểu Bảo quay người đi ra cửa, đi về phía căn phòng bên cạnh. Một lúc sau chạy về, chị ơi. Bên cạnh nhốt một người chị nhưng đã tắt thở rồi. Buôn người còn hại mạng người. Chuyện làm ăn của các người tới số rồi. Hai người tìm dây thừng trói bọn buôn người lại như đòn bánh tét. Vừa hay trong sân có một chiếc xe la, hai người đem tất cả nồi niêu xong chậu, đồ ăn thức uống, những gì dùng được, gom hết lên xe la. Lúc này mới mãn nguyện đánh xe rời đi. Thế nhưng tại một ngôi nhà nông ở thôn Hướng Dương, cha nó ơi, giờ tính sao đây? Khắp hang cùng ngõ hẻm trong thôn đều tìm hết rồi, mà vẫn chẳng thấy bóng dáng hai chị em nó đâu. Hai đứa này bình thường ngoan thế mà. Đây là lần đầu tiên đấy, cả ngày trời không thấy người đâu. Không thấy thì lại đi tìm tiếp. Hạnh Hoa, con đi ra đường lớn ngoài thôn với cha xem sao. Dạ. Cha, con đi cùng cha. Hạnh Hoa và Trần lão gia vừa đi tới đường lớn đầu thôn không lâu, đã nghe thấy tiếng vó ngựa và tiếng bánh xe từ xa lại gần. Họ dừng bước, nhìn về hướng có tiếng động, thấy một chiếc xe bò do con la kéo đang đi dọc đường lớn tiến về phía thôn. Chị ơi, hỏng rồi, là ông nội và mẹ, chắc chắn là ra tìm chúng ta rồi. Chờ xe la tới gần rồi dừng lại, Trần Tiểu Bảo nhanh nhẹn nhảy xuống xe, nở một nụ cười nịnh nọt. Ông nội, mẹ, xem tụi con mang về đồ tốt gì này. Hai cái đứa nghịch ngợm này đi đâu mà điên cuồng thế? Có biết người nhà lo sốt vó lên không? Còn đồ trên xe nữa. Cái xe la này ở đâu ra vậy? Mẹ, ông nội, chuyện này nói ra dài dòng lắm. Chúng ta về nhà rồi nói sau nhé. Đúng, mau lên. Mau về nhà thôi. Cả bốn người đều lên xe. Trần Tiểu Bảo vung roi, chiếc xe la liền hướng về phía sân nhỏ nhà họ Trần. Cha, xe la này ở đâu ra? Đám trẻ tìm thấy ở đâu thế? Được rồi, việc quan trọng bây giờ là mau chuyển đồ vào phòng giấu cho kỹ. Đợi tất cả đồ đạc chuyển vào gian chính chất thành núi nhỏ, Trần lão gia mới bảo Trần Đại Áp kể lại mọi chuyện một lượt. Trần lão gia nhíu chặt mày, trầm ngâm một lát, trịnh trọng nói với cả nhà, nghe cho kỹ đây. Chuyện Đại Áp và Tiểu Bảo đi lên huyện hôm nay, một chữ cũng không được lọt ra ngoài. Nếu có ai hỏi hôm nay hai đứa đi đâu, thì cứ thống nhất một lời, bảo là đi hái rau dại trên sườn núi đối diện. Còn về con la và cái xe này, cứ bảo là của nhà bác họ Sa của Vĩnh Phúc. Sau này sẽ có người tới dắt đi. Sắp xếp xong xuôi, mới cảm thấy bụng đói cồn cào. Nhìn đống gạo mì chất đống, trên mặt hiếm khi lộ ra một chút nhẹ nhõm. Hạnh Hoa, mau đi nấu cơm đi. Hôm nay chúng ta ăn một bữa thật ngon. Dạ. Rất nhanh sau đó từ trong bếp đã tỏa ra mùi hương hấp dẫn. Trên bàn cơm nhà họ Trần tối nay, cuối cùng không còn là món rau dại loãng đến mức soi thấy bóng người nữa. Cháo bột,
Dưới ánh đèn dầu leo lét, sau khi cả nhà đã ăn no, ngồi quây quần bên chiếc bàn gỗ ở gian chính, Trần Đại Áp lấy từ trong đống đồ ra một cái túi vải thô nặng trịch. Dưới sự chứng kiến của cả gia đình, quẳng cái túi lên bàn. Tổng cộng có hơn 120 lượng. Hơn 120 lượng á. Hạnh Hoa và bà nội Trần trợn tròn mắt, bịt chặt miệng, ánh mắt đầy vẻ kinh ngạc, gương mặt hiện rõ sự không thể tin nổi. Có số tiền này rồi, chẳng phải mấy năm tới không lo bị đói sao? Cuối cùng vẫn là Trần lão gia lấy lại bình tĩnh trước tiên. Nghe cho rõ đây, tất cả những gì thấy tối nay, một chữ cũng không được tiết lộ ra ngoài. Chuyện bạc nong cứ để thối trong bụng đi. Ai mà dám để lộ ra nửa lời, rước họa về cho gia đình, thì đừng trách ta lột xa đứa đó. Cả nhà bị khí thế của ông cụ làm cho khiếp sợ, gật đầu liên liện như gà mổ thóc. Ra gió rồi à? Thưa cha, được rồi. Ngày mai còn phải làm việc, mọi người cứ về phòng ngủ trước đi. Sáng sớm hôm sau bữa sáng đơn giản, Trần lão gia và Trần Vĩnh Phúc vác guốc, Hạnh Hoa và bà nội Trần xách giỏ cùng ra khỏi cửa, ra đồng làm việc. Ở nhà chỉ còn lại hai chị em Trần Đại Áp và Trần Tiểu Bảo. Em trai này, chị em mình phải bàn bạc kỹ dự định sau này thôi. Dự định à? Đúng rồi. Em xem, hai chị em mình xuyên không đến cái nơi quỷ quái này cũng 2 tháng rồi. Sống cái kiểu gì không biết nữa. Bữa nào cũng rau dại, đói đến mức ngực rắn vào lưng rồi. Lần này tuy là mang được ít tiền và lương thực về, giải quyết được nỗi lo trước mắt, bất chị vẫn thấy không yên tâm chút nào. Chút đồ này rồi cũng có ngày ăn hết dùng hết thôi. Chị nói đúng đấy. Lần này lên huyện là ý của chị. Chúng ta mới có được những thứ này. Chị nói đi, sau này tính sao? Em nghe chị hết. Dưới chân núi làng mình không phải có thợ săn Triệu sao? 2 ngày nữa chị sẽ mang chút đồ đến bái ông ấy làm thầy, để ông ấy dạy chị bản lĩnh săn bắn. Đợi chị học xong rồi, nhà mình còn lo không có thịt ăn chắc. Thế còn em, chẳng lẽ hai đứa mình không cùng đi học sao? Em phải đến trường học chứ. Tương lai thì lấy cái bằng tu tài, nhà mình làm ruộng sẽ không phải nộp thuế. Nếu mà trúng cử nhân, biết đâu còn được làm một chức quan nhỏ. Nếu lợi hại hơn nữa, thi đỗ tiến sĩ, thì nhà mình đúng là đổi đời rồi. Hoàn toàn xoay chuyển vận mệnh luôn. Cái này xa vời quá chị ơi. Vạn nhất em chẳng thi đỗ cái gì thì sao? Không đỗ thì thôi chứ sao. Nhưng chị tin là em làm được. Từ nhỏ trí nhớ em đã tốt rồi, học thuộc lòng nhanh hơn chị nhiều. Bẩm sinh đã là hạt giống đi học rồi. Tiền không đủ thì tính sau. Với bản lĩnh của hai chị em mình, sau này còn sợ không kiếm được tiền chắc. Còn về người nhà, chị thấy ông nội là người cởi mở nhất, khả năng ông gật đầu là cao nhất. Được rồi, đợi cha mẹ về tụi mình sẽ thưa chuyện. Tối đến sau khi cả nhà ăn cơm xong, Trần Đại Áp và Trần Tiểu Bảo đã tìm đến ông nội, nói chuyện Tiểu Bảo đi học và chuyện bản thân, muốn theo thợ săn Triệu học săn bắn. Ông cụ nghe xong gật đầu, cũng tỏ ý tán thành. Chỉ là khi nghe Đại Áp muốn học săn bắn, ông cụ thở dài một tiếng não nề. Đại Áp à, sức của con đi săn thì cũng hợp, nhưng thợ săn Triệu đó tính tình lập dị lắm. Liệu ông ấy có chịu nhận một đứa con gái làm đồ đệ không? Với cả sau này học xong thì danh tiếng tình sao? Ông nội ơi, giờ nhà mình dựa vào làm ruộng đến bữa cơm no còn khó, hơi đâu mà lo đến danh tiếng gì nữa à? Tôi còn chuẩn bị 20 cân gạo. Ông đi cùng con một chuyến được không ạ? Cứ hỏi thử xem sao. Trần lão gia nhìn vào ánh mắt của cháu gái, biết con bé này đã quyết chí rồi, cuối cùng cũng gật đầu đồng ý. Sáng sớm mai ông đi với con một chuyến, xem ý tứ của thợ săn Triệu thế nào. Ha ha, con cảm ơn ông nội. Sáng sớm hôm sau, 3 người xách theo 20 cân gạo, đi tới trước cửa nhà thợ săn Triệu. Thợ săn Triệu có nhà không ạ? Có chuyện gì? Chú Triệu, cháu muốn theo chú học săn bắn, xin chú hãy nhận cháu. Để được theo thợ săn Triệu học săn bắn, cô bé tự tay nhấc tảng đá xanh nặng 200 cân. Thấy cô cúi người, hai tay bám chặt vào tảng đá, chân trụ phát lực, tảng đá 200 cân nói nhấc là nhấc lên luôn, làm thợ săn Triệu ngây người kinh ngạc. Chú Triệu, chú xem sức của cháu đã đủ chưa ạ? Với lại nó vẫn còn đang tăng lên nữa. Vì để người nhà không bị đói nữa,
nên cầu xin chú hãy nhận cháu. Thợ săn Triệu nhìn chằm chằm vào Trần Đại Áp, sự kinh ngạc vừa rồi vẫn chưa tan hết. Nhìn cô bé trước mắt, giống hệt bóng dáng của một người cũ. Sáng mai đầu giờ mão cháu đến chỗ ta đưa cháu vào rừng xem thử. Chịu được khổ thì hãng nói chuyện học hay không. Cháu cảm ơn chú Triệu, ngày mai cháu nhất định sẽ đến đúng giờ. Khách sáo vài câu, sau khi đưa 20 cân gạo cho thợ săn Triệu, ba người liền đi về trước. Ngày hôm sau trời vừa hửng sáng, Trần Đại Áp vội vội vàng vàng liền rảo bước đi về phía nhà thợ săn Triệu. Cùng lúc đó, Trần Vĩnh Phúc và Trần Lão Gia thì đưa Trần Tiểu Bảo đến học xá trên trấn để ghi danh. Cẩn thận chút, sắp vào sâu trong rừng rồi, tránh làm con mồi sợ chạy mất. Cháu sẽ cẩn thận ạ chú Triệu. Nhìn cho kỹ vào mà học tập. Chú Triệu giỏi quá. Vừa rồi ta bắn thế nào? Nhìn rõ chưa? Cháu nhìn rõ rồi ạ. Tốt, phát này cháu bắn đi. Trần Đại Áp lấy cây cung săn của mình ra, học theo dáng vẻ của thợ săn Triệu để dương cung. Vốn dĩ là muốn chỉ điểm động tác cơ bản cho con bé, không ngờ nó đã có thể dương cung ra, thậm chí còn bắn trúng nữa. Lúc này, ba người Trần Tiểu Bảo sau khi ghi danh ở học xá trên trấn xong, đã trở về tới nhà. Tiểu Bảo, mau lại đây thử quần áo mới xem nào. Xem vừa vặn không? Không được thì để bà nội sửa lại cho. Mẹ nhìn xem Tiểu Bảo nhà mình mặc bộ này vào, trông như biến thành người khác ấy. Đúng thế, so với thằng bé nhà Lý Trường cũng chẳng kém cạnh gì. Trông bảnh thật. Đúng lúc này, tiếng gõ cửa vang lên. Trần Tiểu Bảo quay người chạy đi mở cửa. Hai con này đều là do chị bắn chúng đấy. Con không tên là chú Triệu cho chị mượn dùng. Chị giỏi quá đi mất. Mẹ ơi mẹ mau ra xem nè, chị săn được thỏ rừng và gà rừng mang về này. Bây giờ trời nóng, để đến ngày mai e là không còn tươi nữa đâu. Hay là làm thịt hết đi à? Ăn không hết thì sáng mai hâm nóng lại vẫn ăn được. Được, mấy thứ này cứ để mẹ lo là được rồi. Con chạy trong rừng cả ngày, chắc mệt lả rồi, mau vào nghỉ ngơi đi. Nói xong, Hạnh Hoa liền xách gà rừng và thỏ rừng vào bếp đun nước. Trần Đại Áp thì dắt Trần Tiểu Bảo ngồi xuống đôn đá trong sân nghỉ ngơi. Hôm nay em đi học xá thế nào rồi? Chuyện đó còn phải hỏi sao? Phu tử ở học xá hài lòng về em lắm, bảo em ngày mai bắt đầu đi học luôn. Tốt quá rồi. Chị xem bộ này của em thế nào? Cũng có vài phần phong thái của người đi học đấy, rất hợp ý chị. Ngay sau đó hai chị em nhìn nhau, rồi cười khoái chí. Ha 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 ha. Ha ha, cơm nước đã xong xuôi. Khi bữa tối thịnh soạn này được bưng lên bàn, đến cả Trần Lão Gia cũng không kìm được mà hít hà. Thơm quá, đúng là nhờ phúc của Đại Áp. Sau khi đánh chén một bữa no nê, cả nhà đều đi nghỉ sớm. Ngày hôm sau, Trần Lão Gia dẫn Trần Tiểu Bảo tới nhà Lý Trường, nhờ cháu nội Lý Trường đưa Tiểu Bảo cùng tới học xá. Thế nhưng, lúc này Trần Đại Áp và thợ săn Triệu đang lén lút bao vây một bầy lợn rừng con. Ha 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 ha. Đủ rồi con bé này, đập nữa là thịt lợn không còn ngon đâu. Uống chút nước cho đỡ sợ đã. Sau khi nghỉ ngơi một lát, thợ săn Triệu vác con lợn rừng lớn, Trần Đại Áp kéo 7 con lợn con đi xuống núi. Hai cái đùi này cháu mang về đi, để lại 2 con lợn con ở sân nhà ta nuôi. 5 con còn lại cháu mang về đi, ta lên trấn bán thịt. Lúc ra ngoài nhớ đóng cổng sân cho kỹ. Nói xong liền sải bước rời đi. Trần Đại Áp vác 2 cái đùi lợn, kéo theo 5 con lợn con đi về nhà.
Trong sân nhỏ nhà họ Trần, cả nhà vây quanh đống đồ Trần Đại Áp mang về. Ai nấy đều há hốc mồm kinh ngạc, dù đã có kinh nghiệm từ hôm qua, nhưng sự việc hôm nay vẫn vượt xa sự tưởng tượng của họ. Ông nội, mai mang một cái đùi lợn sang biếu nhà trưởng thôn đi à? Anh Thành Ngọc ngày nào cũng đưa Tiểu Bảo đi học. Ông trưởng thôn bình thường cũng khá quan tâm nhà mình. Đúng, đám trẻ nói có lý đấy. Ta thấy cũng chẳng cần đợi tới ngày mai, để ta mang sang nhà trưởng thôn luôn, gửi sang. Chẳng mấy chốc cả nhà ăn no xong ngồi trước bàn. Trần Đại Áp hắng giọng, ông nội, Tiểu Bảo giờ đã lên trấn học ở học xá rồi. Chúng ta có nên đặt cho em ấy một cái tên chính thức không? Không thể cứ gọi là Tiểu Bảo mãi được. Đúng, để mai ta chuẩn bị lễ vật tới nhà Hà Tu Tài. Nhờ ông ấy đặt cho Tiểu Bảo một cái tên thật kêu và thanh nhã. Ông nội ơi, con thấy không cần đâu ạ, hay là để Tiểu Bảo tự đặt một cái. Giờ em ấy là người đi học rồi, tên sau này phải dùng cả đời. Tự mình đặt sẽ có ý nghĩa hơn. Đúng, để Tiểu Bảo tự đặt, dù sao cũng là người có học rồi. Nếu không được thì hãy đi xin Tú Tài ban cho một cái cũng chẳng muộn. Ánh mắt của mọi người đều đổ dồn vào Trần Tiểu Bảo. Trần Tiểu Bảo suy nghĩ một lát rồi nói, ông nội con nghĩ xong rồi. Trần Cảnh Viễn, tên của con của chị nữa. Cũng không thể cứ gọi là Đại Áp mãi được, tên của chị sẽ là Trần Cảnh Nguyệt. Trần Cảnh Viễn, Trần Cảnh Nguyệt, tốt. Cái tên này nghe kêu phết, ngon lành hơn tên của ông nội nhiều. Hạnh Hoa ngồi bên cạnh nghe cả nhà nói cười vui vẻ. Hai đứa con cũng đã có tên chính thức, chỉ cảm thấy cuộc sống đúng là càng ngày càng có hy vọng. Ngày hôm sau Trần Cảnh Viễn dậy sớm tới nhà trưởng thôn, hội ngộ cùng Hà Thành Ngọc, cùng nhau đi tới học xá. Còn Trần Cảnh Nguyệt thì luyện võ ở nhà thợ săn Triệu. Để tránh chuyện lợn rừng lần trước xảy ra, nên ta thấy cần phải dạy con thêm thứ khác. Ta sẽ truyền lại cho con bộ phá phong, bát thức đao pháp do ta tự sáng tạo ra. Suốt cả ngày hôm đó, phía ngoài sân nhỏ nhà thợ săn Triệu luôn vang lên tiếng đao xé gió. Khi mặt trời lặn sau núi, Trần Cảnh Nguyệt cuối cùng cũng miễn cưỡng có thể thi triển liên tục phá phong bát thức. Phần còn lại dựa vào sự cần cù và ngộ tính của con thôi. Sư phụ, đồ đệ ghi nhớ rồi ạ. Trần Cảnh Nguyệt trở về nhà, liền hớt hải đi tìm ông nội, kể về chuyện hôm nay chú Triệu dạy võ cho mình, nhờ ông nội mua cho một cây đao vừa tay. Được rồi, mai ông sẽ lên tiệm rèn trên trấn xem thử. Tiện thể hai ngày nay cũng chẳng có việc gì bận, mấy ngày nữa là phải gặt lúa mạch rồi. Con cảm ơn ông nội, ông tốt quá. Rất nhanh mấy ngày đã trôi qua. Cả nhà dậy sớm ra đồng gặt lúa mạch. Ngay lúc cả nhà đang làm việc hăng say, bỗng thấy từ xa có một nhóm người đi tới. Khi họ càng tiến lại gần, trong số đó có người mặc quan phục, còn có nhà dịch mang đao. Bỗng nhìn thấy Hạnh Hoa, liền dừng bước. Tiểu nương tử, đang bận đấy à? Cô xem nắng nôi thế này, làm hỏng nhan sắc thì xuất lắm. Hay là tụi mình vào bóng râm nghỉ một lát đi, để ta yêu thương cô thật tốt nào. Mẹ tôi bận làm việc không dành tiếp ông đâu, làm ơn đi chỗ khác cho. Thật là không biết điều. Các người vào mời tiểu nương tử này về phủ cho ta. Thiếu gia, lão gia dặn rồi, hôm nay xuống nông thôn khảo sát, việc thu hoạch lúa mạch là quan trọng nhất, mong thiếu gia đừng làm hỏng việc, để tránh lão gia nổi giận. Hôm nay tạm tha cho chúng, ngày mai ta nhất định sẽ tới tận nhà thăm hỏi. Chúng ta đi. Tiểu nương tử, công tử ta đích thân tới đón cô đây. Mau theo ta về hưởng phúc đi, ha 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 ha. Hừ, đừng có mơ, đồ quan xấu xa chỉ biết ức hiếp dân lành. Muốn bắt mẹ tôi đi thì bước qua xác tôi đã. Chỉ dựa vào mày sao? Ai cho mày cái lá gan đó thế? Ha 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 ha. Tao chỉ cần dùng một tay là xử đẹp mày rồi. Đã muốn chọn uống rượu phạt thay vì rượu mừng, thì tao thành toàn cho tụi mày luôn. Lên cho tao, xử lý hết tụi nó.
huyện nha sẽ sớm tra ra chúng ta thôi. Giờ cổng thành đã đóng, đêm nay chúng ta tạm thời an toàn, nhưng phải lập tức rời khỏi thôn. Càng nhanh càng tốt, mà chúng ta có thể đi đâu được chứ? Bây giờ chỉ cần là nơi có người ở. Đi đâu cũng cần hộ tịch và giấy thông hành. Chúng ta đã xử lý người của triều đình, quan phủ chắc chắn sẽ phát lệnh truy nã toàn quốc. Kiểm tra giấy thông hành là dính ngay. Tiểu Bảo nói đúng đấy, con đường sống duy nhất của chúng ta là đến nơi không người ở, nơi mà quan phủ không quản tới để trốn. Đợi vài năm sau khi chuyện lắng xuống rồi tính tiếp. Ông nội, ông có biết nơi nào như thế không? Càng hẻo lánh càng tốt à? Trước đây có nghe một lão thợ săn có nhắc qua một lần, bảo là cứ đi về phía tây thôn mình, vượt qua 49 ngọn núi. Khu rừng bên đó rộng mênh mông bát ngát, chẳng thấy bóng sáng một mống người nào. Hay là chúng ta trốn theo hướng đó đi? Vậy thì đi về phía rừng núi phía tây, đi vào tận sâu bên trong. Quyết định xong lộ trình, cả nhà về phòng của mình, cuống cuồng bắt đầu dọn dẹp đồ đạc. Con Trần Cảnh Nguyệt thì tới trước cổng sân của sư phụ để nói với sư phụ một tiếng chào tạm biệt. Sư phụ, nhà con xảy ra chuyện lớn rồi. Đêm nay cả nhà con phải đi ngay. Con tới để chào tạm biệt người. Thế rồi Trần Cảnh Nguyệt đem mọi chuyện xảy ra trong nhà kể lại chi tiết từng chút một cho sư phụ và dự định sắp tới. Nếu thật sự muốn trốn, rừng sâu núi thẳm là con đường sống duy nhất. Phía tây thôn nhưng đường xá cực kỳ hiểm trở, người thường đi vào chính phần chết một phần sống. Hơn nữa các con lại vừa xử lý người, huyện nha chắc chắn sẽ có phản ứng. Họ có nuôi chó săn chuyên dùng để truy vết. Một khi thả chó săn ra, lần theo mùi mà đuổi tới, không qua 2 ngày, các con sẽ bị tìm thấy ở rìa rừng núi thôi. Chẳng thể nào đi sâu vào trong được đâu. Sư phụ, vậy phải làm sao bây giờ à? Yên tâm, ta sẽ đi cùng các con. Ta có cách đối phó, con đợi ta một chút. Con cảm ơn sư phụ. Chỉ trong chốc lát, ông đã xuất hiện trở lại trước mặt Đại Áp. Trên lưng đeo một cây cung tên, bên hông dắt đao, tay còn xách một cái túi vải nhỏ, tỏa ra mùi hăng nồng. Khi Trần Cảnh Nguyệt và thợ săn Triệu trở về nhà họ Trần, người nhà họ Trần nhìn thấy thợ săn Triệu trang bị đầy mình, đều ngẩn người ra. Thời gian gấp rút, chúng ta xuất phát ngay thôi. Rừng núi ban đêm không hề yên tĩnh, tiếng côn trùng kêu râm ran, thỉnh thoảng xen lẫn vài tiếng kêu của cú mèo. Chỉ có thể mượn ánh trăng yếu ớt, bước thấp bước cao mò mẫm tiến về phía trước trong bóng tối. Mãi cho đến khi vượt qua một ngọn núi, xác nhận đã rời xa tầm mắt của thôn, mới thắp đuốc lên để soi đường. Ngay lúc mọi người đang mệt lả đi, Trần lão gia tử đột nhiên phát ra một tiếng hét kinh hãi. Triệu thợ săn sải bước lao lên từ phía trước đội ngũ, hướng về phía bên cạnh Trần lão gia tử, con dao trong tay chém mạnh xuống chân lão gia tử. Đó là một con mãng xà to bằng bắp chân người lớn. Nghỉ ngơi tại chỗ một lát đi, ở đây cách làng vẫn chưa đủ xa. Ngày mai ban ngày chúng ta không thể dừng lại, phải kiên trì đến tối mai mới được nghỉ ngơi. Đều nghe theo ông hết, đây là tính mạng của cả nhà mình. Dù có phải bò thì tối mai cũng phải bò tới nơi. Đi bộ suốt cả một ngày trời, trời cũng dần dần tối mịt. Trần bà nội chân run rẩy, lại một lần nữa ngã xuống. Đều tại tôi cả, là tôi đã làm liên lụy mọi người. Nếu không mọi người đã có thể đi nhanh hơn rồi. Mẹ à, mẹ nói gì vậy chứ? Chúng ta là người một nhà, một người cũng không thể thiếu. Tất cả đều phải bình an vô sự. Bà nội, ông nội, mẹ, Tiểu Bảo và cha nói đúng đó. Gia đình chúng ta một người cũng không thể thiếu. Tất cả đều phải bình an vô sự. Câu nói đơn giản này nhưng mang theo một sức mạnh kỳ lạ, khiến trái tim của cả gia đình trở nên kiên cường hơn. Cẩn thận một chút, chúng ta bị bầy sói nhắm tới rồi. Đi được một đoạn đường, phía xa truyền đến tiếng gấu rừng gầm thét. Mọi người mới dừng bước, không dám tiếp tục tiến về phía trước. Triệu thợ săn dẫn theo người nhà họ Trần, né tránh hướng có tiếng gấu rừng phát ra. Sư phụ, đã đi bao nhiêu ngày rồi? Sao vẫn chưa tới nơi vậy à? Ta nói là hơn 90 dặm, là chỉ khoảng cách đường chim bay trên bản đồ. Nhưng chúng ta phải băng rừng lội suối. Quãng đường thực tế đi dưới chân đã vượt quá 300 dặm rồi. Khoảng cách đường thẳng trên bản đồ và con đường núi thực tế phải trải qua, quả nhiên là chênh lệch không ít. Chúng ta nghỉ ngơi ở đây một lát. Nếu không có gì ngoài ý muốn, ngày mai có thể tới được thung lũng đó rồi.
Mọi người nghe thấy tin này đều lộ ra vẻ mặt vui mừng khôn xiết, đặc biệt là Trần bà nội. Trong những ngày qua, bà gần như nghiến răng để theo kịp đội ngũ, chỉ sợ mình làm liên lụy đến mọi người. Quan phủ cậy quyền cậy thế bắt nạt dân lành, xông vào nhà dân vô tội, cưỡng bức đi lính, cả nhà không còn cách nào khác phải cầm hung khí kháng cự. Không ngờ cô bé nhỏ nhắn lại có võ nghệ cao cường, chỉ một trận đã đánh cho đám quan sai đao ván, cả nhà đành phải tháo chạy ngay trong đêm. Trải qua 13 ngày cuối cùng cũng tới được, đến thung lũng cách biệt với thế gian kia. Sau khi nghỉ ngơi chốc lát, cả nhà bắt đầu bận rộn dựng nhà. Trước khi trời tối, một căn nhà tranh đơn sơ đã được dựng xong. Sáng sớm ngày hôm sau, Triệu thợ săn thức dậy và rời đi. Trần Cảnh Nguyệt tiễn ông một đoạn đến cửa thung lũng. Được rồi, tiễn đến đây là được rồi. Con về trước đi. Sư phụ, hay là người ở lại đây luôn đi. Chúng ta cùng nhau sinh sống. Không cần đâu, ta ra ngoài còn có việc khác. Vậy sư phụ đi đường nhất định phải cẩn thận nha. Ta biết rồi. Sư phụ nhớ phải chăm sóc bản thân thật tốt, phải ăn uống đúng giờ đó. Biết rồi, biết rồi. Thà. Ha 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 ha. Đúng là không uổng công nhận đứa đồ đệ này. Đã biết sót sư phụ rồi cơ đấy. Có thời gian nhớ quay lại đây nhé. Được à? Trần Cảnh Nguyệt đứng chôn chân tại chỗ tiễn sư phụ. Nhìn bóng lưng cao gầy nhưng cô độc ấy đi xa dần, đến khi biến mất hẳn mới quay người chậm rãi đi về. Trở về nhà tranh, Trần Cảnh Nguyệt nói với ông nội chuyện xây nhà. Ông nội, lần này chúng ta xây nhà gạch ngói đi. Vừa chắc chắn vừa sáng sủa, ở cũng thoải mái nữa. Cái con bé này, nói thì nhẹ nhàng lắm. Nhà gạch ngói ai mà không thích, nhưng phải có gạch có ngói mới xây được chứ. Chúng ta bây giờ hai bàn tay trắng, lấy gì mà xây đây? Ông nội, chuyện gạch và ngói cứ giao cho con và Tiểu Bảo là được rồi. Chúng ta cứ xây nhà gạch ngói, xây căn nào to to một chút. Chẳng lẽ con còn biết làm phép biến ra gạch ngói chắc? Đến lúc đó ông sẽ biết thôi. Nói xong Trần Cảnh Nguyệt liền đi tìm Tiểu Bảo, cùng nhau bận rộn nhào bùn để chuẩn bị nung gạch ngói. Chị ơi, em muốn học bắn cung. Em còn muốn học cả đao pháp nữa. Em muốn học nhiều thứ quá nhỉ. Chị ơi, em nghiêm túc đó. Chúng ta ở trong rừng sâu thế này, không biết chừng lúc nào sẽ có dã thú lao ra. Nếu em học được cung tên và đao pháp thì có thể giúp được một tay, chị cũng sẽ bớt vất vả hơn. Em nói đúng đó, những lúc chị không có nhà, nếu gia đình gặp chuyện gì, cũng cần phải có một người gánh vác được. Nhưng chỉ dạy một mình em thì không được. Để cho an toàn, cả nhà mình ai cũng phải luyện võ hết. Chị à, chị nói có lý lắm. Cứ quyết định như vậy đi. Sau bữa cơm tối hôm đó, Trần Cảnh Nguyệt trịnh trọng đưa ra ý tưởng của mình. Đại nha, ý con là sao? Ý của con là cả nhà chúng ta đều phải luyện tập bắn cung và đao pháp. Ai cũng phải có bản lĩnh tự vệ. Tôi cũng muốn học. Cái thân già này liệu có làm được không đây? Đại nhà nói đúng đó. Con là người đàn ông trưởng thành duy nhất trong nhà, mà cứ để con gái đi săn nuôi gia đình mãi. Khi con học được bản lĩnh rồi, cũng có thể lên núi đi săn. Nếu nhà có dã thú tới thật, con cũng có thể xông ra chống đỡ. Đúng là lý lẽ này rồi, thân già này cũng phải học. Không thể làm gánh nặng cho mọi người được. Học thêm chút bản lĩnh cũng chẳng thừa. Vậy tôi cũng thử xem sao. Có học vẫn hơn là không biết chút gì. Được, vậy ngày mai chúng ta bắt đầu tập luyện. Con sẽ thử làm vài cây cung có lực kéo nhỏ. Đến lúc đó sẽ chuyên tâm dạy mọi người bắn cung. Cứ như vậy, cuộc sống của nhà họ Trần trong thung lũng có thêm một việc quan trọng hàng ngày, đó chính là luyện võ cường thân. Mỗi buổi sáng sớm, khoảng trống trước nhà lại vang lên tiếng hô hoán. Tiếng mũi tên cắm phập vào bia cỏ thỉnh thoảng lại vang lên. Thời gian trôi qua thật nhanh, chớp mắt đã hơn 1 tháng trôi qua. Nhà gạch ngói cũng đã xây xong. Trần Cảnh Nguyệt cứ cách 2 ngày lại vào rừng đi săn. Đi chưa được bao xa, cô phát hiện phía trước hình như có động tĩnh, lập tức dừng bước, tập trung nhìn kỹ. Trên mặt thoáng chốc hiện lên vẻ vui mừng. Cách đó 50 bước, một con hươu đực đang gặm cỏ. Cô nhanh chóng lấy cung tên nhắm thẳng mục tiêu. Một mũi tên cắm phập vào cổ con hươu. Tuy nhiên con hươu bị trúng tên không ngã xuống ngay. Cơn đau dữ dội trái lại càng kích thích bản năng sinh tồn. Nó lao thẳng vào rừng sâu chạy thục mạng. Trần Cảnh Nguyệt dứt khoát thu cung lại, cắm đầu đuổi theo. Cú rượt đuổi này kéo dài gần 10 dặm. Cuối cùng bên một tảng đá núi, Trần Cảnh Nguyệt phát hiện con hươu đó đã gục xuống đất.
Hạnh Hoa đã nấu xong cơm tối từ lâu, đợi mãi không thấy con gái về. Trong lòng bắt đầu cảm thấy bất an, bình thường giờ này con gái đã về đến nhà rồi. Mẹ ơi, chị đi săn vẫn chưa thấy về à? Đúng đó, Đại Nha đi từ sớm. Đến giờ vẫn chưa thấy tăm hơi đâu. Trần Cảnh Viễn vừa nghe xong, không nói hai lời liền quay vào phòng, cùng Trần Vĩnh Phúc thắp đuốc, cầm theo đao cùng nhau ra ngoài cửa. Lúc này, Trần Cảnh Nguyệt vác con hươu cuối cùng cũng đi tới chân núi. Cô nhìn thấy phía trước có hai đống sáng đang chậm rãi tiến lại gần, khóe miệng không nhịn được mà nhếch lên. Chị ơi, sao giờ chị mới về? Làm mọi người lo sốt vó lên đây này. Xem này, đồ tốt đó nha. Đại Nha, mau đặt xuống để cha vác cho. Cha không sao đâu, sắp về đến nhà rồi. Con hươu này đầy máu đỏ lòm, để cha vác sẽ dính hết lên người cha đó, mất công mẹ lại phải giặt giũ cả bộ đồ cho cha. Trần Vĩnh Phúc thấy cô vác rất vững vàng, cũng không kiên quyết giành nữa, chỉ cố gắng giơ cao ngọn đuốc trong tay để soi sáng con đường dưới chân cho con gái. Hạnh Hoa vẫn luôn chú ý động tĩnh bên ngoài, thấy đống lửa đuốc này càng tiến lại gần, vội vàng chạy ra đón. Thấy cả ba bình an trở về, tảng đá trong lòng mới thực sự được trút bỏ. Sau một hồi bận rộn tại nhà, mọi người mới lần lượt đi nghỉ ngơi. Trong những ngày tháng sau đó, buổi sáng cả gia đình tiếp tục luyện võ, buổi chiều thì ra đồng khai hoang gieo hạt. Trần Cảnh Nguyệt thỉnh thoảng lại đưa Tiểu Bảo lên núi săn bắn. Vẫn chưa đến buổi trưa, chỉ riêng Trần Cảnh Viễn đã bắn trúng mười mấy con mồi. Trần Cảnh Nguyệt cứ đi theo phía sau cậu, cười tươi rói, chịu trách nhiệm nhặt từng con mồi mà cậu bắn rơi. Ngay lúc này, Trần Cảnh Nguyệt đột nhiên hét lên một tiếng, từ trên sườn núi lăn xuống dưới. Đợi đến khi Trần Cảnh Nguyệt chạy tới nơi, chỉ thấy Tiểu Bảo đang ngồi ngây ra dưới đất. Cũng may là không có gì đáng ngại. Tiểu Bảo, em không sao chứ? Chị ơi, chị nhìn kìa, có một cái hang động. Ở đây từ khi nào lại có cái hang đá này vậy? Chị ơi, cửa hang này vừa mới xuất hiện đó. Ngay sau khi em lăn xuống đây, nó giống như vật sống vậy, từ từ nứt ra, cuối cùng trở thành hình dạng như bây giờ. Nói xong, ở ngay trên sườn dốc mà Tiểu Bảo lăn xuống, tìm thấy một hòn đá lồi ra. Sau khi xác định cơ quan chính là hòn đá này, hai người mới đi về trước để báo cho, cả nhà cùng nhau bàn bạc. Rất nhanh đã đến buổi tối, cả nhà thắp đuốc đi tới trước cửa hang. Trần Cảnh Nguyệt, Trần Vĩnh Phúc và Tiểu Bảo cùng đi vào. Người thân thì đứng canh gác ở bên ngoài. Càng đi sâu vào trong, tiếng nước chảy càng lúc càng rõ rệt. Khi tới gần, nhờ ánh lửa đuốc, một dòng sông ngầm dưới lòng đất hiện ra trước mắt ba người. Một bên dòng sông sát vách đá, lại xuất hiện mấy lối vào gian phòng đá thông nhau. Họ giơ cao ngọn đuốc, cẩn trọng đi về phía gian phòng đá gần nhất. Khi ánh đuốc soi sáng bên trong gian phòng, chỉ thấy trong gian phòng đá rộng rãi này xếp chồng mười mấy chiếc giường lớn bằng gỗ mung. Trần Cảnh Nguyệt ra hiệu cho cha và em trai cảnh giới, con mình thì cẩn thận tiến lại gần một chiếc giường. Cô mở hé một khe nhỏ, sau đó đột ngột dùng lực mở toang ra. Trong phút chốc, chỉ thấy một vùng ánh vàng rực rỡ, lam lóa cả mắt ba người. Hai chị em vào rừng đi săn, lại tình cờ phát hiện ra hang động bí ẩn. Nay đêm đó liền gọi cả nhà tới thám hiểm. Không ngờ lại ở trong gian phòng đá của hang động, phát hiện ra mười mấy hòm vàng ròng. Sau cơn chấn động, họ lại thăm dò thêm mấy gian phòng đá khác. Bên trong gian phòng này, trên chiếc giường đá ở giữa, có hai bộ hài cốt đã hóa thành xương trắng tự bao giờ. Bộ hài cốt lớn hơn đang vòng tay ôm lấy một bộ khung xương nhỏ hơn rõ rệt. Còn ở dưới sàn ngay cạnh giường đá, có mười mấy bộ hài cốt đang trong tư thế quỳ phục. Hai bộ hài cốt này chắc là mất do trúng độc. Những người quỳ dưới đất chắc hẳn là đã tự đăng xuất. Tự đăng xuất sao, Đại Nha? Làm sao con biết được? Cha nhìn xem, hài cốt của hai người đó hơi đen lại. Đó là dấu hiệu của trúng độc. Còn những bộ hài cốt dưới đất này, màu sắc rất bình thường, không có dấu hiệu trúng độc. Hơn nữa họ đều giữ tư thế quỳ, hướng về phía hai người kia, rõ ràng là rất cung kính. Bên cạnh họ đều rơi vãi những thanh đao kiếm đã rút khỏi bao, mà bao kiếm thì lại nằm ngay bên cạnh họ. Hai người kia chắc hẳn là chủ nhân của họ. Còn những người này, sau khi chủ nhân mất, đã chọn cách rút kiếm tự đăng xuất để đi theo hầu hạ chủ nhân. Đúng là một lòng trung thành. Lúc sinh thời chắc chắn là những người chủ tốt, mới có thể khiến thuộc hạ sống chết có nhau như vậy. Tiếc là không biết vì sao lại mất ở nơi tuyệt địa này. Thật đáng tiếc. Thôi được rồi, cha hãy chọn lấy mấy thanh đao tốt ở đây mang ra ngoài. Sau này nhà mình mỗi người một thanh. Được, để cha chọn ngay.
Ba người cũng không tiếp tục đi sâu vào trong nữa. Chọn xong mấy thanh đao tốt liền đi ra ngoài. Mọi người phát hiện được gì trong hang thế? Sao lại ôm theo nhiều đao ra ngoài vậy? Ông nội, đều là đồ tốt cả đó. Chúng ta về nhà rồi nói tiếp. Sau khi cả nhà đã về đến nhà, đại nhà đem tất cả những gì phát hiện trong hang kể lại cho ông nội, bà nội và Hạnh Hoa nghe. Cái gì cơ? Mười mấy hòm vàng bạc châu báu á? Con coi bà già 60 tuổi này là con nít sao? Con đừng có lừa bà nha. Là thật đó ạ, nếu sau này chúng ta có thể ra ngoài, sẽ không bao giờ phải lo lắng chuyện sinh kế nữa. Bà nội, đến lúc đó con sẽ thuê 20 cô hầu gái, ngày ngày hầu hạ bà. Ha ha ha, vậy thì tốt quá rồi. Đúng là cháu gái ngoan của bà. Nếu thay 20 cô hầu gái đó bằng mấy cậu thanh niên, thì bà già này còn thấy phấn khởi hơn nữa đó. Nay cái bà người đẹp 60 tuổi kia, bà coi ông già đẹp trai này không tồn tại hai tai bà bị điếc rồi. Thà. Ngày hôm sau, ba người đã đến trước hang động từ sớm, dự định sẽ vào trong hang thêm lần nữa. Ba người giơ đuốc đi trong hang, đi dòng dã hơn 2 tiếng đồng hồ, nhưng phía trước vẫn là bóng tối vô tận. Ai chà, hay là chúng ta quay về thôi. Cứ đi mãi không thấy điểm dừng thế này thì biết làm sao. Biết đâu nhóm người trong phòng đá đó là đi vào từ phía đối diện thì sao? Nói không chừng có thể thông ra bên ngoài. Nếu thực sự thông ra được nơi có người ở, chúng ta có thể mua lương thực, mua muối và lương thực trong nhà sắp hết rồi. Được, đại nha, nghe theo con. Biết đâu lại thông đến nơi có người ở thật. Vậy chúng ta tiếp tục đi sâu vào trong. Lại qua hơn 1 canh giờ nữa, phía trước cuối cùng không còn là bóng tối vô tận, mà là một bức tường đá khổng lồ. Chị ơi, hết đường rồi. Chúng ta đi đến tận cùng rồi. Tiểu Bảo, mau lên, chúng ta tìm kỹ quanh đây xem có cơ quan nào không. Một lát sau, Trần Cảnh Nguyệt tìm thấy một hòn đá, trông có vẻ bình thường ở ngay bên cạnh. Khi dùng lực bàn tay nhấn xuống, bức tường đá khổng lồ từ từ mở sang một bên. Ba người thận trọng bước ra khỏi cửa hang. Gần cửa hang có mấy hàng cây lớn che chắn, dù cửa hang có mở ra cũng rất khó bị phát hiện. Ba người tiếp tục đi thêm một đoạn đường, phát hiện phía trước có một hộ gia đình, giấu thanh đao vào bụi cỏ ven đường, mới tiến lên gõ cửa. Đại ca, làm phiền anh một chút, tôi dắt theo các con đi thăm bà con, nhưng bị lạc đường trong rừng. Làm phiền hỏi một câu, đây là nơi nào vậy ạ? Nhà sao? Đi thăm bà con à? Ở đây là Thập Lý Câu. Vị huynh đài này, các người muốn đi đâu? Chúng tôi muốn đi ra thị trấn. Anh có biết từ đây đi thế nào không? Cứ men theo con đường này đi thẳng về phía trước, tầm 5-6 dặm là có thể lên đường lớn. Đi tiếp về phía nam chưa đầy 10 dặm là tới thị trấn rồi. Đa tạ đại ca đã chỉ đường, làm phiền anh quá. Khi ba người tới được thị trấn, trời đã tối mịt, các cửa hàng trên phố đều đã đóng cửa, chỉ có thể tìm tạm một quán trọ để ở lại, sáng mai mua đồ xong rồi mới quay về. Ba vị muốn ăn cơm hay ở trọ đây? Tiểu nhị cho 2 phòng hạng sang, lên thêm một bàn tiệc thịnh soạn nhất luôn nhé. Cô bé này khẩu khí không nhỏ đâu nha. Phòng hạng sang 2 lượng một phòng, bàn tiệc thịnh soạn 5 lượng bạc một bàn. Nhìn cách ăn mặc của ba người cũng chẳng ở nổi đâu. Trần Cảnh Nguyệt không nói lời nào, lấy từ trong người ra một nén vàng ròng, đập mạnh xuống quầy thu ngân. Thế này đã đủ chưa hả? Đủ rồi à? Tổ tông của con ơi, xin người đợi chút, vừa nãy con thừa nhận là con nói hơi quá lời, con sẽ đi sắp xếp cho người ngay đây. Cả ba người nhìn chằm chằm vào bàn đồ ăn thịnh soạn, liền không chờ đợi được nữa mà bắt đầu thưởng thức, như rồng cuốn lá khoai, đánh chén sạch sành xanh, sức ăn quả thật đáng kinh ngạc. Ba người nghỉ lại một đêm ở quán trọ, sáng hôm sau liền dậy sớm mua sắm. Tất cả mọi thứ đã xong xuôi, còn mua thêm 2 con ngựa, một chiếc xe ngựa chở hàng rời khỏi thị trấn nhỏ. Nhưng vừa mới ra khỏi trấn không xa, Trần Cảnh Nguyệt đột nhiên ghì chặt dây cương, 2 con hắc mã hí vang một tiếng dài, xe ngựa lập tức dừng khựng lại. Tiểu Bảo, có chuyện gì vậy? Sao giữa đường lại nằm ngang một thân cây to thế kia? Trần Cảnh Viễn và Trần Vĩnh Phúc nhảy xuống xe, đang định rời thân cây đó đi, thì từ trong bụi cỏ ven đường vọt ra 10 mấy người, chặn mất lối đi của họ.
Đại ca, hôm qua ở cửa quán trọ, chính mắt em đã thấy con nhỏ này lấy từ trong người ra một nén vàng đó. Sáng nay em và nhị cầu đã canh sẵn ở cửa quán trọ, thấy bọn chúng cưỡi 2 con ngựa, mua tới mấy trăm cân gạo mì, còn vào tiệm tạp hóa mua túi lớn túi nhỏ nữa, còn có cả 2 con ngựa và toa xe kia nữa. Này, mấy người có ý gì đây? Thân cây này là các người cố ý đặt ở đây chắn đường đúng không? Cái này còn phải hỏi sao? Nếu biết điều thì ngoan ngoãn giao hết đồ đạc ra đây. Bọn tao mà vui vẻ thì họa may còn tha cho 3 đứa tụi mày một mạng. Hừ. Muốn chúng tôi để đồ lại cũng được thôi, nhưng phải xem các người có bản lĩnh đó hay không đã. Thế tên thổ phỉ đưa tay định đẩy mình ra. Ánh mắt Trần Vĩnh Phúc trầm xuống, nhanh nhẹn ra tay. Đại ca, nó dám đánh em kìa. Hừ, chán sống rồi. Lên hết cho tao, phế bỏ cái thằng không biết trời cao đất dày này cho tao.